Khoảnh khắc rất nhỏ, rất gần sau ánh đèn sân khấu. Có những câu chuyện, nếu chỉ nhìn từ xa, người ta sẽ gọi đó là hào quang. Nhưng nếu đứng đủ gần, đủ lâu, người ta mới hiểu, hào quang thật ra rất ồn ào, còn bình yên thì luôn im lặng. Năm đó, khi tiết mục đôi trên Happy Cam được nhắc lại như một nghệ huyền thoại fan cam, rất ít người để ý đến chi tiết nhỏ xíu ấy, khoảnh khắc Vương Nhất Bác nắm tay Tiêu Chiến chặt hơn mức cần thiết. Trên sân khấu, người ta gọi đó là để đỡ bạn diễn giữ thăng bằng. Trong hậu trường, người trong nghề đều biết, trồng cây chuối không cần ai giúp mới là dễ nhất. Vậy nên, cái cớ ấy quá khéo. Không phải khéo theo kiểu tính toán lạnh lùng, mà là khéo theo cách của một chàng trai trẻ vừa thông minh vừa bướng bỉnh, quyết tâm nắm lấy thứ mình muốn, bằng một lý do không ai có thể phản bác. Nhất định phải nắm tay em mới được, Chiến ca. Câu nói năm ấy bị tiếng nhạc che khuất, nhưng ánh mắt thì không. Tiêu Chiến đã tin. Không phải tin vào kỹ thuật, mà tin vào người đứng trước mặt mình. Nhiều năm sau, khi đoạn video hậu trường tập Xuân Vãn 2026 được đăng tải, dài đúng 8 phút 31 giây, vào những khung giờ quen thuộc chỉ người trong nhà mới hiểu, cảm giác ấy lại quay về. Không ồn ào. Không tuyên bố. Chỉ là một sự quen thuộc đến mức tự nhiên. Vương Nhất Bác khởi động cùng các vũ công, cơ thể vận động hết biên độ, từng động tác dứt khoát, mạnh mẽ, chuẩn xác. Những cú trồng cây chuối liên tiếp, chống tay vững vàng, giống hệt như hình ảnh từng bị đem ra so sánh suốt nhiều năm với Lam Vong Cơ. So sánh mãi rồi, có còn ngại nữa không? Hay là vốn dĩ chưa từng muốn né tránh? Có người đùa. Khởi động thôi mà, sao nhất định phải là động tác này? Người hiểu thì chỉ cười. Bởi vì đó là thói quen. Mà thói quen thì chỉ hình thành khi một điều gì đó đã lặp lại đủ lâu trong đời sống thật. Trong video ấy, có một chi tiết rất nhỏ, sợi dây chuyền xương cúng lấp ló nơi cổ áo. Không khoe khoang, không cố ý đưa vào khung hình. Nó ở đó giống như cách người ta mang theo một vật quen thuộc, không phải để người khác nhìn thấy, mà để chính mình cảm thấy an tâm. Cảm giác bình yên đôi khi chỉ đơn giản là như vậy. Là biết có một người, dù không xuất hiện trong khung hình, vẫn đang ở rất gần. Có fan kể lại rằng, họ từng hỏi giáo viên dạy street dancer. Thật sự trồng cây chuối có cần người nắm tay không? Câu trả lời rất thẳng thắn. Không cần. Có người nắm tay chỉ khiến khó điều chỉnh hơn. Trừ khi đó là cố ý. Cố ý, nhưng không vụng về. Cố ý, mà vẫn khiến người bị ghi gài ghi hoàn toàn tự nguyện. Tiêu Chiến năm đó đã nắm lại. Sự tin tưởng ấy, đối với Vương Nhất Bác, có lẽ còn quý hơn bất kỳ lời tỏ tình nào. Có người nói, Vương Nhất Bác theo đuổi Tiêu Chiến rất lưu manh. Nhưng là kiểu lưu manh thông minh, sạch sẽ, không để lại vết xước nào ngoài một thói quen không thể bỏ. Nắm tay. Đứng gần. Luôn để ánh mắt theo sau qua gương phản chiếu. Cả những lúc tưởng như lơ đãng nhất. Video tập luyện hôm ấy, nhiều chi tiết được che đi bằng tét chú thích. Người ngoài nhìn vào chỉ nghĩ là bố cục cho đẹp. Người trong fandom thì hiểu, có những thứ, không phải không tồn tại, mà là không cần cho người khác thấy. Ý thức của một người đã có gia đình. Sự cẩn trọng của một mối quan hệ cần được bảo vệ. Và cả sự dịu dàng dành cho người đứng sau ống kính. Bình yên không cần phô trương. Bình yên chỉ cần được giữ gìn. Nếu hỏi khoảnh khắc nào là thân mật nhất, có lẽ không phải lúc nắm tay trên sân khấu, cũng không phải những cú trồng cây chuối khiến cả fandom dậy sóng. Mà là khi ánh đèn tắt. Khi video kết thúc. Khi cơ thể mệt mỏi sau hàng giờ tập luyện. Có một người quen thuộc đứng bên, không nói gì, không cần biểu diễn, chỉ cần ở đó. Sau tất cả hào quang, đó mới là thứ khiến người ta muốn quay về.